Why am I so nervous? Hey guys, welcome back to my channel. It's your girl Haley, back at it again with another video. So in today's video, I'm gonna do an updated everyday makeup look. Since my last one is about 2 years old, and I'm also gonna try to film this makeup tutorial in Vietnamese. So it's quite a challenge. So a little disclaimer before I start. I want to say that I only speak Vietnamese with my parents and relatives in Vietnam, and sometimes with my friends when we are gossiping, and nobody should understand. And I quickly want to say that my Vietnamese is okay, but I do not know any Vietnamese words for makeup products, so that part's gonna be a little bit hard for me. But I'm still gonna try, and maybe I'm just gonna freestyle it, maybe make up some words, maybe call my mom if I can think of one. We'll see. So yeah, let's get started. Hi, xin chào các bạn, mình tên là Haley Bùi và hôm nay mình sẽ quay một video everyday makeup look với nói tiếng Việt. Haley rất hồi hộp vì Haley chưa bao giờ quay video nói tiếng Việt Nam. Nhưng mà Haley biết là Haley có rất nhiều người Việt Nam xem video và Instagram của Haley, nên Haley muốn thử quay một cái video bằng nói tiếng Việt cho các bạn xem. Đầu tiên Haley sẽ dùng cái này. Đây là keo chọc tóc, và Haley dùng cái này cho lông mày của Haley vì lông mày của Haley rất mỏng và rất thưa. Và nếu mà bôi keo tóc vào thì nó sẽ nhìn đầy hơn và nhiều tóc hơn. Haley cho một tí vào tay như này, xong quệt lên lông mày và vuốt lên lông mày như thế này. Ok, các bạn xem đi. Bên này Haley vừa bôi cái keo tóc, và bên này Haley chưa bôi cái gì hết. Bên này nhìn rất là thưa, rất là buồn. Còn bên này thì nhìn rất là đầy và đẹp. Từ Haley bắt đầu Instagram và YouTube, coi như là ngày nào cũng có ai hỏi mình có phải là người Việt Nam không. Tất nhiên rồi, vì mình tên là Bùi, cuốn Bùi nói tên Việt Nam còn gì nữa. Ok, mình đã xong quệt keo tóc lên lông mày. Bây giờ đến lượt vẽ lông mày. Haley sẽ dùng Anastasia Beverly Hills Dipper Pomade, và đây là màu Ebony, và một cái chổi brush, có phải là chổi không? Let me call my mom real quick to ask her. Này con ơi, pencil tiếng Việt Nam là gì? Có phải là chổi không? Chổi nghe như kiểu là chổi quét nhà ấy. So my mom just said it's chổi. Haley sẽ dùng chổi của Anastasia Beverly Hills. Haley vừa cho một ít pomade vào tay như thế này, xong quệt một tí vào chổi. Và bây giờ Haley sẽ vẽ tóc, fake tóc. Quệt. Ok, Haley đã xong một lông mày, và lông mày kia Haley sẽ làm off camera, và sau đó Haley sẽ quay lại. Ok, so chờ một lúc nhé. Haley xong cả hai lông mày rồi, và sau đó Haley sẽ dùng concealer. Concealer chính Việt Nam là cái gì? Kem che. Let me look it up real quick. Okay, so it says concealer is kem che khuyết điểm. Well, okay. Sau đó Haley sẽ dùng kem che. Oh, I already forgot. Damn, my Vietnamese sucks. Kem che khuyết điểm, Ok, bây giờ Haley sẽ dùng kem che khuyết điểm, và hãng Haley dùng là Tarte. Đây là cái kem che khuyết điểm
Hailey yêu thích nhất. Đây là màu Light Neutral. Và Hailey sẽ dùng một cái chổi của Sigma. Đây là cái chổi F75. Và Hailey sẽ vẽ lông mày với cái này để nhìn cho nó gọn và snatched. Hailey sẽ dùng một chút của cái này thôi, vì cái này rất là thick, béo. Cái concealer này rất là béo. Bây giờ Hailey sẽ vẽ ở dưới lông mày như thế này. Và Hailey sẽ dùng một chút ở trên lông mày. Ok, cà phê, thế là xong. Bây giờ Hailey sẽ dùng cái Beauty Blender, quả trứng, để đánh kem nền. That works. Và Hailey sẽ blend cái kem che khuyết điểm vào để nhìn cho nó tự nhiên hơn. Sau đó Hailey sẽ dùng kem lót của Huda Beauty. Đây là cái Matte Perfection Pre-Makeup Base kem lót. Dùng một chút như thế này là đủ rồi. Và quệt vào mặt. Ok, bây giờ Hailey sẽ dùng kem nền. Foundation là kem nền đúng không? Hailey sẽ dùng kem nền của Dr. Jart Plus. Đây là màu 04. Và Hailey sẽ dùng một cái chổi của BH Cosmetics. Và Hailey sẽ cho một ít kem nền vào cái chổi này. Và chấm chấm lên mặt như thế này. Và sau đó Hailey sẽ massage massage kem nền vào da. Hailey rất thích cái kem nền này vì cái màu này rất hợp với da, màu da của Hailey. Và cái kem nền này rất khô. Da của Hailey thỉnh thoảng ấy rất là oily. Oily tiếng Việt là cái gì? Well, da của Hailey rất là chảy mỡ nhiều. Và cái kem nền này thì làm cho cái da của mình ấy khô hơn. Ok, xong. Bây giờ lại đến lượt cái kem che khuyết điểm, I still remember. Và Hailey sẽ bôi vào chỗ thâm ở dưới mắt này. Và mấy nốt trứng cá để che nó hết đi. Hailey lại sẽ dùng cái quả trứng này để blend cái kem che khuyết điểm. Wow, cái từ đấy rất là dài. Ok, sau đó Hailey sẽ dùng cái này. Đây là phấn. Đây là phấn của Colourpop No Filter Sheer Pressed Powder. Và đây là màu light. Và Hailey sẽ dùng cái chổi của Real Technique. Chấm vào đây. Xong quệt lên mặt một chút. Một tí ở dưới mắt. Sau đó Hailey sẽ dùng cái bronzer. Tiếng Việt Nam là cái gì vậy? Oh my god, this is so hot. Contour là tạo khói. Tạo khối. Hailey sẽ tạo khối với cái bronzer này của Becca Cosmetics. Đây là màu Capri Coast. Và cái chổi này cũng là của Becca Cosmetics. Hailey sẽ vẽ vào cái hổ má này để nhìn mặt nhìn bé hơn và thon hơn và người mẫu hơn. Một tí vào chỗ trán vì trán Hailey rất là to, rất là trán bướng. Bây giờ đến lượt blush. Blush tiếng Việt Nam Hailey cũng không biết là cái gì nốt. Hailey sẽ dùng từ phấn để làm má hồng. Hailey sẽ dùng cái phấn để làm má hồng này của Anastasia Beverly Hills Blush Trio. Và cái này là Peachy Love. Bây giờ Hailey sẽ giả vờ là Hailey đang cười. Xong vẽ vào cái chỗ má này
để nhìn mình dễ thương hơn và yêu hơn. Bây giờ mình sẽ dùng highlighter. Highlighter tiếng Việt Nam Hailey cũng không biết là cái gì nốt. Hailey sẽ gọi cái này là bột phấn để làm bóng má. Hailey sẽ dùng cái bột để làm bóng má của Ofra Cosmetics. Đây là cái Glow Gold. Hailey sẽ chấm một tí thôi vì cái này rất là bóng và mình không cần nhiều bột. Hailey sẽ bôi cái này ở trên cái bột má hồng ấy để nhìn cho nó bóng bóng một chút như thế này luôn. Mọi người ở Việt Nam sẽ nhìn thấy mình bóng từ Đức đến Việt Nam với cái bột bóng này. Ok, bây giờ đến lượt đánh mắt. Và hôm nay Hailey sẽ dùng cái phấn eyeshadow của Colourpop Chasing Rainbows. Vì đây là everyday makeup, Hailey chỉ dùng màu nâu này thôi. Đây là màu tên là Feeling It. Sau đó Hailey sẽ vẽ vào cái chỗ mí mắt trước mấy tháng ấy nhỉ? Tháng 5 Hailey về Việt Nam với mẹ của Hailey. Hailey bấm mí mắt. Nếu mà các bạn chưa xem ấy thì Hailey sẽ link cái video đấy ở dưới cái video này. Lúc mà Hailey về Việt Nam, Hailey cảm giác là cứ lúc nào ấy cũng xảy ra cái chuyện gì ấy. Lần này thì là Hailey bị sỏi thận và Hailey phải vào bệnh viện Việt Nam. Lần trước 2 năm mà Hailey về Việt Nam với bạn của Hailey thì Hailey bị chó cắn vào chân. Nhưng mà ấy, Hailey rất thích ăn đồ Việt Nam. Các bạn có thích ăn đồ Việt Nam không? Comment ở dưới là món Việt Nam nào các bạn thích nhất. Hailey thì thích phở này, Hailey thích bún bò Nam Bộ này, bánh cuốn, bánh bao, bánh rán, bánh cuốn, bánh trôi, bánh dày giò, bánh giò, bánh mì pate. Nói chung là Hailey thích nhiều đồ ăn của Việt Nam lắm. Và Hailey cảm giác là mẹ của Hailey nấu đồ ăn Việt Nam ngon nhất. Ok, nhất của đất. Bây giờ Hailey sẽ dùng màu Eclipse. Màu này và Hailey sẽ lấy ngón tay để bôi một chút vào chỗ giữa của mí mắt như thế này để cho nó bóng bóng một tí thôi. Ok, bây giờ đến lượt kẻ liner. Và Hailey sẽ dùng cái palette này, cái màu Prism, màu đen này. Hailey thích dùng cái phấn màu đen này hơn là dùng liquid eyeliner vì cái này nhìn nhẹ hơn và nhìn tự nhiên hơn. Vì đây là phấn, Hailey phải dùng băng dính. Nếu mà dính băng dính vào cái chỗ này ấy, xong mình vẽ màu đen vào đây thì là dễ hơn. Hailey sẽ vẽ cái wing rất là mỏng như thế này. Và Hailey sẽ dùng một ít phấn đen vào cái chỗ mắt ở chỗ này ấy để nhìn cho nó giống mắt mèo hơn. Bây giờ Hailey sẽ dán lông mi giả vào mắt. Hailey sẽ dùng keo của Huda Beauty và cái lông mi này là hãng của Hailey sang năm đấy nhá. Ok, bây giờ Hailey sẽ để cái này khô một chút. Và trong thời gian cái này khô thì Hailey sẽ vẽ môi. Và cái son kẻ môi hôm nay Hailey sẽ dùng Love Trap của Charlotte Tilbury. Sau đó Hailey sẽ dùng son của Huda Beauty. Đây là Demi Matte Liquid Lipstick. Và cái màu này là màu Shaika. Hailey thích dùng cái này vì nó làm môi mượt ấy. Và trong mùa đông thì Hailey không thích dùng cái loại son mà nó khô môi. Hailey sẽ bôi một chút vào giữa của môi như này. Và sau đó Hailey sẽ dùng cái Liquid Lipstick của NYX
cái màu này là màu London, đây là màu yêu thích nhất của Hailey. Và Hailey sẽ bôi lên cái màu Shayka của lúc nãy. Ok, thế là xong môi. Bây giờ cuối cùng là Hailey sẽ dùng mascara của Benefit. Và Hailey sẽ dùng cái này để bôi vào cái lông mi thật của Hailey để cho nó dính vào cái lông mi giả. Ok, product cuối cùng Hailey dùng hôm nay là setting spray của Urban Decay. Và Hailey sẽ phịt một chút cái này vào mặt để make up giữ cả ngày. Và sau đó Hailey sẽ quạt một chút để cho nó khô nhanh hơn. Vậy là xong video clip của hôm nay rồi. Khó khăn quá. Cảm ơn các bạn đã xem video clip của hôm nay. Và Hailey mong là các bạn thích cái video clip này và các bạn hiểu hết Hailey giải thích. Nếu mà các bạn chưa follow YouTube channel của Hailey thì nhớ bấm cái subscribe button và theo Hailey ở trên Instagram. Ok thế nhá, bye các bạn. Chỉ cần có phút giây được trao yêu thương, because baby it's always you.